một kẻ thủ ác mang đầy tội trạng, nhưng vẫn luôn được dung túng để tự do ngoài xã hội nhằm săn tìm con mồi, cuối cùng dưới nắm đấm thép của bản tù. Hắn đã phải thừa nhận tội ác, đủ để khiến bản thân bị giam giữ vĩnh viễn. Đáng tiếc thay, một cô gái xinh đẹp và lương thiện đã mãi mãi rời bỏ thế giới này. Đó chính là vụ án bắt giữ và giết người đầy xót xa của Brooke Wilberger. Sáng sớm ngày 24 tháng 5 năm 2004, tại một khu chung cư thuộc thành phố Corvallis, bang Oregon, Mỹ, cô gái 19 tuổi, tên là Brooke Wilberger, đã tràn đầy nhiệt huyết bắt đầu công việc làm thêm trong kỳ nghỉ hè của mình. Cô sinh ra trong một đại gia đình địa phương hạnh phúc mỹ mãn, là người con thứ 5 trong số 6 đứa trẻ. Vì chứng rối loạn ngôn ngữ bẩm sinh, đến năm 4 tuổi cô mới bắt đầu biết nói, sau đó cũng gặp phải khó khăn rất lớn trong việc học tập. May mắn là, dưới sự khích lệ của gia đình và nỗ lực kiên trì của bản thân, Brooke đã vượt qua khiếm khuyết của chính mình, trong khi đạt thành tích xuất sắc ở trường. Cô cũng thể hiện không tồi trong các lĩnh vực thể thao. Sau khi tốt nghiệp trung học, cô chọn theo học chuyên ngành giáo dục ngôn ngữ tại Đại học Brigham Young. Hy vọng sau này có thể giúp đỡ những đứa trẻ gặp phải khó khăn tương tự như bản thân mình. Cùng lúc đó, nơi sống tình cảm của Brooke cũng khiến người khác phải ngưỡng mộ. Bạn trai của cô là người bạn thanh mai trúc mã lớn lên từ nhỏ. Cả hai đều rất hướng tới việc sau này có thể giống như thế hệ cha anh, xây dựng một gia đình hòa thuận và hạnh phúc. Tháng 5 năm 2004, học kỳ đầu tiên của đại học kết thúc, Brooke lên kế hoạch tận dụng khoảng thời gian này, làm một số công việc trong khả năng để tích lũy tiền tiết kiệm. Khi đó một người chị gái của cô tên là Stephanie cùng anh rể đang làm quản lý tài sản tại một khu chung cư sinh viên cách nhà không xa. Vừa hay có một vị trí nhân viên tạp vụ đang bỏ trống. Điều này đối với Brooke, người muốn dành nhiều thời gian nhất có thể cho gia đình, có thể nói là công việc làm thêm hoàn hảo nhất. Vì vậy, cô đã rất vui vẻ tiếp nhận công việc này. Hơn 10 giờ sáng, ngày 24 tháng 5 hôm đó, Brooke chuẩn bị một xô nước sạch, găng tay và rẻ lau. Chuẩn bị làm sạch đèn đường của khu dân cư theo phân công công việc. Khi đi ngang qua cửa văn phòng quản lý, cô còn chào hỏi chị gái Stephanie một tiếng. Khi thời gian đến hơn 1 giờ chiều, Stephanie, người vừa bận rộn xong công việc trên tay mình, nhận ra người em gái đã bỏ lỡ giờ ăn trưa. Có lẽ cô ấy vẫn chưa quen với công việc, tiến độ quá chậm. Hoặc cũng có thể là do mải trò chuyện với một người thuê nhà nào đó trong căn hộ mà quên mất thời gian. Nói tóm lại, với ý định tốt, cô ấy quyết định đi gọi Brooke về ăn cơm. Thế là Stephanie dẫn theo 2 đứa con của mình ra ngoài, vừa tìm kiếm em gái xung quanh khu chung cư, vừa nói với 2 đứa trẻ, dì biến mất rồi. Đội tìm kiếm xuất phát. Vào thời điểm đó đây chỉ là một câu nói đùa, nhưng rất nhanh sau đó, Stephanie đã nhận ra một cách sợ hãi rằng bản thân có thể đã nói trúng điểm G. Vì đi chưa được bao xa, Stephanie đã thấy ngay cạnh một cây cột đèn đường, nhìn thấy xô nước và dụng cụ dọn dẹp của Brooke, nhưng bản thân cô em gái lại không thấy tăm hơi. Sau khi tiến lại gần, cô phát hiện đôi dép xỏ ngón mà em gái đi cũng bị bỏ lại ngay cạnh xô nước, trên mặt dép dính đầy bùn đất. Phần dùng để cố định ngón chân ở phía trên đã bị đứt lìa. Thông qua vị trí của đôi dép và tình trạng hư hỏng, dường như có thể thấy Brooke đã từng dùng tay bám lấy cột đèn, 2 chân ra sức đạp xuống mặt đất để cố định cơ thể, nhưng vẫn bị một lực lớn kéo đi. Stephanie vội vàng gọi điện, gọi chồng mình đến. Cùng nhau tìm kiếm xung quanh khu chung cư, nhưng khắp nơi đều không thấy bóng dáng của em gái. Vì vậy vào lúc 3 giờ chiều, họ đã gọi điện báo cảnh sát. Sau khi cảnh sát đến hiện trường, đã thẩm vấn tất cả những người thuê nhà trong chung cư. Trong đó có người đề cập đến việc vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng, dường như đã nghe thấy tiếng thét chói tai của một người phụ nữ. Nhưng do có hàng rào cây che khuất, họ đã không thể nhìn thấy chuyện gì đã xảy ra. Sau đó cảnh sát đã loại trừ khả năng Brooke bị bạn trai đưa đi. Vì vào thời điểm đó, người bạn trai này đang đi công tác nước ngoài. Các đồng nghiệp xung quanh cũng đều có thể cung cấp bằng chứng ngoại phạm cho anh ta. Cùng lúc đó, cảnh sát phát hiện xe của Brooke vẫn đang đỗ cạnh khu chung cư. Điện thoại, ví tiền và các vật dụng cá nhân khác của cô cũng đều được khóa trong xe. Cho nên cô không thể nào cứ thế tự ý rời đi mà không nói một lời. Đây rất có thể là một vụ mất tích, thậm chí là một vụ bắt cóc. Vì vậy, cảnh sát đã không lãng phí một phút nào, ngay lập tức phát ra thông báo tìm người.
đồng thời huy động lực lượng, triển khai một cuộc tìm kiếm quy mô lớn. Tin tức này, thông qua sự lan truyền của gia đình, người thân cùng các báo cáo truyền thông, đã ngay lập tức truyền khắp thị trấn nhỏ và các khu vực lân cận. Hơn 2.000 tình nguyện viên đã được huy động, triển khai chiến dịch tìm kiếm người mất tích có quy mô lớn nhất trong lịch sử bang Oregon. Nhiều người dân nhiệt tình cũng liên tục gọi điện đến, cung cấp những thông tin mà họ cho là có thể hữu ích. Trong đó, một người đàn ông tự xưng là Brian cho biết, vào khoảng thời gian xảy ra vụ án, ông ta từng nhìn thấy một chiếc xe tải nhỏ màu xanh lục đậm chạy qua tốc độ trên con phố gần căn hộ. Trông rất khả nghi. Cùng ngày hôm đó, chiếc xe này cũng xuất hiện tại một trường đại học gần đó. Có thông tin cho rằng, một gã đàn ông trên xe đã lấy lý do hỏi đường để cố bắt chuyện với một nữ sinh, thậm chí còn chủ động mở cửa sau xe, muốn nữ sinh lên xe để chỉ đường giúp hắn. Vì hành vi và lời nói của kẻ này quá mức khả nghi, hai nữ sinh bị hắn lần lượt bắt chuyện đã cảnh giác bỏ chạy. Sau đó, họ đã báo cáo lại với nhân viên của nhà trường. Tuy nhiên, khi bảo vệ trường đến bãi đậu xe, gã đàn ông và chiếc xe đều đã biến mất vì không có ai nhớ được biển số xe. Mô tả về nhân dạng của gã đàn ông cũng không rõ ràng, nên cuộc điều tra của cảnh sát theo manh mối này đành phải tạm thời gác lại. Nhưng ngay sau đó, cảnh sát đã phát hiện ra một nghi phạm trọng điểm. Hắn tên là Sung-koo Kim, một gã đàn ông gốc Hàn. Hắn có bằng di truyền học và sinh học tế bào của Đại học bang Washington, nhưng so với việc dùng kiến thức của mình để tìm một công việc tử tế, hắn dường như có xu hướng phục tùng sự sai khiến từ dục vọng nội tâm hơn. 10 ngày trước khi Brooke mất tích, một nữ sinh trong đội tuyển bơi lội tại Đại học bang Oregon gần đó từng báo cảnh sát rằng cô bị Kim theo dõi và giám sát, mà nữ sinh này lại tình cờ sống trong căn hộ do Brooke và chị gái quản lý. Đặc điểm ngoại hình của cô cũng có vài phần giống với Brooke. Đều là những mỹ nhân tóc vàng mắt xanh. Liệu có khả năng trong lúc Kim theo dõi nữ sinh này, hắn lại nhắm vào Brooke rồi thực hiện hành vi bắt cóc? Cảnh sát nhận thấy khả năng này là cực kỳ cao. Vì vậy, vào một đêm vài ngày sau đó, một đội cảnh sát đặc nhiệm đã phá cửa xông vào, tiến vào ngôi nhà nơi hắn sống cùng cha mẹ. Dù không tìm thấy Brooke, nhưng cảnh sát đã có một phát hiện vô cùng chấn động. Đó là từ trong phòng của Kim, họ đã tịch thu hơn 3.400 bộ nội y phụ nữ. Sau đó, hắn thừa nhận số đồ này đều được thu thập trong vài năm qua, được lấy trộm từ ký túc xá nữ của 7 trường đại học trong bang Oregon. Và trên máy tính của hắn, cảnh sát đã phát hiện hơn 40.000 bức ảnh khiêu dâm bạo lực cực đoan, cùng hơn 4.000 bộ phim khiêu dâm với chủ đề cưỡng hiếp và tàn hại phụ nữ. Trong một thư mục ẩn, cảnh sát còn tìm thấy một tài liệu Word được đặt tên là OSU. Bên trong ghi lại chi tiết kế hoạch của Kim để bắt cóc, cưỡng hiếp và xiết cổ một người phụ nữ. Nội dung bao gồm khi gây án nên mặc quần áo gì, mang theo công cụ gì, và làm sao để loại bỏ nghi ngờ sau khi sự việc hoàn thành. Dù Kim biện minh rằng những điều đó chỉ là ảo tưởng viết ra để tự giải trí, cảnh sát vẫn tiến hành bắt giữ hắn. Dù sao thì bất kỳ ai bước vào một căn phòng như vậy đều sẽ nghi ngờ hắn là một kẻ nguy hiểm. Đáng tiếc là trong quá trình điều tra tiếp theo, cảnh sát vẫn buộc phải loại trừ nghi phạm Kim, vì lịch sử mua sắm trực tuyến và hồ sơ thao tác máy tính của hắn cho thấy vào khoảng thời gian Brooke mất tích, Kim liên tục ở nhà của mình, nghĩa là hắn có bằng chứng ngoại phạm hoàn hảo. Do đó, người mang Brooke đi không thể là hắn. Tuy nhiên sau đó, công tố viên bang vẫn dựa vào tội danh trộm cắp nghiêm trọng và các tội danh khác để khởi tố hắn. Cuối cùng, Kim bị kết án 7 năm tù. Nhưng điều đầy kịch tính là, không lâu sau, bố mẹ của Kim cũng đệ đơn kiện cảnh sát, cho rằng cuộc đột kích của cảnh sát đặc nhiệm vào nhà họ rạng sáng hôm đó là hoàn toàn không cần thiết. Phương thức của cảnh sát quá thô bạo và dã man, gây hoảng loạn cho họ. Và vụ kiện này cuối cùng đã đạt được thỏa thuận hòa giải, với cái giá là cảnh sát phải bồi thường 300.000 đô la Mỹ. Sau hàng loạt những diễn biến hỗn loạn cực kỳ tồi tệ này, cảnh sát lại quay trở về vạch xuất phát. Tung tích của Brooke vẫn là một ẩn số. Mặc dù cảnh sát và gia đình Brooke đã treo thưởng 30.000 đô la, nhưng vẫn không có được bất kỳ manh mối nào có giá trị. Cho đến nửa năm sau, tại bang New Mexico cách đó hơn 2.000 cây số, sự can hệ của một vụ án mạng khác mới mang lại bước ngoặt mới cho toàn bộ vụ án này. Đó là ngày 30 tháng 11 năm 2004, một người phụ nữ trung niên
tên là Dana ở bang New Mexico, đang lái xe đưa ba cô con gái của mình trên đường đến nhà bà ngoại. Trong lúc chờ đèn đỏ, tại một giao lộ, đột nhiên, họ nhìn thấy một người mặc quần áo bị rách nát, một người phụ nữ tóc vàng trong tình trạng bắn khỏa thân lao ra từ một con hẻm nhỏ. Cô ta trông như phát điên, vừa khóc vừa chạy, thỉnh thoảng lại ngoái nhìn phía sau đầy kinh hoàng. Sau khi băng qua ngã tư, người phụ nữ này lao vào một nhà hàng Mexico bên đường, dường như muốn cầu cứu những người bên trong. Con gái lớn 17 tuổi của Dana là người phản ứng đầu tiên, lập tức lớn tiếng bảo mẹ lái xe qua đó xem tình hình. Khi xe của họ vừa rẽ vào bãi đậu xe của nhà hàng đó, liền nhìn thấy người phụ nữ trông như đang tháo chạy thoát thân kia lao ra khỏi nhà hàng. Có vẻ như cô ta không nhận được sự giúp đỡ từ nhân viên hay khách hàng bên trong. Vì vậy, Dana đã mở cửa xe, gọi đối phương mau chóng vào trong. Người phụ nữ cuối cùng cũng nhìn thấy cứu tinh, lập tức lên xe, đồng thời nói bằng giọng địa phương rất nặng, liên tục thúc giục Dana khóa chặt cửa xe và lập tức báo cảnh sát. Ngay lúc này, một chiếc xe hơi, nhãn hiệu Honda màu đỏ, trông khá cũ kỹ tiến vào bãi đậu xe, chạy chậm vòng quanh như đang tìm kiếm thứ gì đó. Sau khi nhìn thấy chiếc xe này, người phụ nữ trốn trên xe của Dana lập tức kinh hãi đến mức không dám thở mạnh, thu mình lại vào khoảng trống giữa các ghế ngồi. May mắn là chiếc xe đó chạy vài vòng rồi rời đi. Lúc này người phụ nữ mới chưa hoàn hồn kể lại trải nghiệm của mình. Hóa ra cô là một du học sinh đến từ Nga. Vào đầu ngày hôm đó, cô đang đi bộ trên đường đến trường đại học. Khi đi qua một đoạn đường vắng người qua lại, chiếc xe nhỏ màu đỏ này chạy từ phía sau đến và dừng lại bên cạnh cô. Sau đó một gã đàn ông đầu trọc để râu quai nón nhảy xuống xe, dùng một con dao nhọn kề vào cổ cô, rồi bắt cóc cô đi. Sau khi bị đưa đến một địa điểm hẻo lánh, gã đàn ông đã thực hiện hành vi xâm hại tàn nhẫn đối với cô. Sau đó lại dùng dây giày trói chặt tay chân và cổ của cô lại, rồi nhét vào cốp xe. Sau khi lái xe đến bãi đậu xe của một khu chung cư, gã đàn ông xuống xe, dường như là để trở về phòng lấy thứ gì đó. Còn nữ sinh người Nga kia, có lẽ xuất phát từ khát vọng sống sót mãnh liệt, đã dùng hết sức vùng vẫy làm đứt dây giày đang trói buộc mình, sau đó chạy ra đường lớn cầu cứu và gặp được gia đình Dana tốt bụng. Sau khi cảnh sát đến hiện trường, lập tức đưa nữ sinh này đến bệnh viện để điều trị. Trong thời gian đó, cô ấy cũng mô tả chi tiết đặc điểm của chiếc xe bắt cóc. Một chiếc sedan 2 cửa màu đỏ hiệu Honda. Bên trong xe có trang trí họa tiết hoa màu đỏ. Trên cửa sổ còn treo một món đồ chơi nhồi bông. Dựa vào những manh mối này, cảnh sát ngay lập tức bắt giữ gã đàn ông đó. Joe Patrick Courtney, 38 tuổi, là cha của 3 đứa trẻ, đồng thời cũng là một tội phạm tình dục có tiền án chồng chất. Hồ sơ cho thấy Joe thời thơ ấu bộc lộ chỉ số thông minh cao hơn hẳn bạn bè đồng trang lứa. Nhiều người lớn tuổi khi đó đều đặt kỳ vọng rất lớn vào hắn, nhưng tại một thời điểm nào đó trong quá trình trưởng thành, hắn đã dính vào ma túy. Sau đó mọi thứ đều thay đổi. Hắn bắt đầu trở nên nham hiểm, bạo lực. Từ thời trung học đã thường xuyên đối với các nữ sinh xung quanh, thực hiện hành vi dâm ô và hành hung. Nhưng vì chưa vị thành niên, những tội ác này chỉ dừng lại ở mức cảnh cáo và răn đe, rồi đâu lại vào đấy. Cuối cùng vào năm 18 tuổi, hắn đã giở trò đồi bại với một nữ đồng nghiệp đưa hắn về nhà khi say rượu. Kết cục, hắn bị kết án 3 tháng tù giam vì tội hiếp dâm bất thành và dâm ô. Thêm vào đó là 5 năm quản chế. Nhưng những điều này đều không làm thay đổi bản chất tồi tệ của hắn. Sau đó, hắn vẫn vì nhiều tội danh khác nhau mà thường xuyên bị bắt giữ và giam giữ ngắn hạn. Có nguồn tin cho biết, hắn thậm chí còn từng cố gắng ra tay với chính chị gái ruột của mình. May mắn thay, chị gái hắn quá hiểu con người hắn, đã có sự cảnh giác từ trước, cộng thêm việc sau đó luôn đề phòng và né tránh hắn, nên mới không bị hại. Sau này, dù hắn cũng kết hôn và sinh con, nhưng rất nhanh sau đó đã bị vợ kiện ra tòa vì các hành vi bạo lực gia đình. Sau đó gia đình này lúc hợp lúc tan. Nhưng bản tính độc ác của Joe vẫn không hề thay đổi. Sau này ngay cả đứa con trai lớn 12 tuổi của hắn cũng không thể chịu đựng nổi, đã gọi điện báo cảnh sát, yêu cầu bắt hắn đi để bảo vệ mẹ. Một tên khốn có tiền án chồng chất như vậy, việc làm ra hành vi bắt cóc hiếp dâm cũng không có gì là lạ. Rất nhanh sau đó, nữ du học sinh đang dưỡng thương trong bệnh viện cũng thông qua hình ảnh xác nhận Joe chính là tên hung thủ đó. Thế là cảnh sát bang New Mexico lập tức khởi tố hắn với tội danh bắt cóc, tội hiếp dâm cùng các tội danh nghiêm trọng khác như cố ý gây thương tích. Và một trong những cảnh sát điều tra vụ án cũng nhanh chóng dấy lên nghi ngờ mới về Joe.
liệu hắn có khả năng cũng chính là hung thủ đã bắt cóc Brock hay không? Mặc dù nơi Brock mất tích, cách bang New Mexico hơn 2.000 km, nhưng vì vụ mất tích của cô sau khi được truyền thông phanh phui, đã trở thành một sự kiện được cả nước chú ý. Cho nên cảnh sát bang New Mexico cũng có biết về vụ án đó. Khi vị cảnh sát này phát hiện ra, nữ du học sinh đó và Brock đều là những phụ nữ tóc vàng mắt xanh, đồng thời đều bị bắt cóc từ bên lề đường, thì bắt đầu nghi ngờ Joe có khả năng cũng có liên quan đến vụ án mất tích của Brock. Thế là đã thông báo tình hình này cho cảnh sát bang Oregon. Sau khi tiến hành điều tra về trải nghiệm cuộc sống cũng như quỹ đạo di chuyển của Joe, cảnh sát bang Oregon bàng hoàng phát hiện ra gã đàn ông này có thể thực sự chính là hung thủ đã bắt cóc Brock. Thì ra hồ sơ làm việc cho thấy, vào đầu năm 2004, Joe từng làm quản lý tại một công ty vệ sinh xây dựng ở bang Oregon. Chiếc xe gã lái vào thời điểm đó chính là chiếc xe tải nhỏ màu xanh lục đậm mà một vài người dân từng nhắc đến khi cung cấp manh mối. Còn vào ngày 24 tháng 5 này, John vốn dĩ vì lái xe sau khi uống rượu mà phải đến hầu tòa để chịu xét xử. Nhưng ngày hôm đó, gã lại lấy lý do xe của mình gặp trục trặc để không xuất hiện tại tòa án. Trong suốt cả ngày hôm đó sau đó, không ai biết gã đã đi đâu, làm gì. Vì vậy gã hoàn toàn có thời gian và khả năng để bắt cóc Brock. Không lâu sau, cảnh sát bang Oregon đã tìm thấy chiếc xe tải màu xanh rêu mà Joe lái vào thời điểm đó, đồng thời tiến hành khám xét và thu thập chứng cứ toàn diện bên trong và bên ngoài chiếc xe. Sau vài tháng điều tra, cảnh sát gần như đã tháo rời chiếc xe này thành từng linh kiện, đồng thời cũng thông qua công nghệ DNA để xác nhận Brock từng ở trong chiếc xe này và xác định cô từng bị xâm hại ở trong xe. Dựa vào quá khứ đầy vết nhơ của Joe, cảnh sát về cơ bản có thể xác định Brock đã bị sát hại. Vì theo luật pháp của bang Oregon, ngay cả khi không thể tìm thấy thi thể nạn nhân, vẫn có thể truy tố hung thủ với tội danh giết người. Cho nên cảnh sát địa phương đã nhanh chóng cáo buộc gã các tội danh nghiêm trọng như giết người có tình tiết tăng nặng, bắt cóc có tình tiết tăng nặng và tội hiếp dâm. Tuy nhiên, họ vẫn cần phải chờ đợi, vì lúc này John vẫn đang ở bang New Mexico để hầu tòa vì vụ bắt cóc xâm hại nữ du học sinh đó. 3 năm sau, vào năm 2007, Joe bị kết án 18 năm tù vì vụ án đó. Tại phiên tòa tuyên án, hắn không hề có chút hối hận, thậm chí còn lăng mạ thẩm phán ngay trước tòa, nói rằng đối phương là người thô lỗ và vô lý nhất mà hắn từng gặp. Nếu ở đủ gần, hắn nhất định sẽ nhổ nước bọt vào mặt thẩm phán. Điều này một mặt có thể là do bản tính tồi tệ của hắn, nhưng cũng có thể là một chiêu trò tự vệ của Jones. Bởi vì ngay sau khi phiên tòa xét xử vụ bắt cóc và cưỡng hiếp du học sinh Nga kết thúc, hắn đã lập tức bị áp giải đến bang Oregon để tiếp tục đối mặt với phiên tòa xét xử tội bắt cóc và sát hại Brock. Luật sư của Joe đã dựa vào biểu hiện của hắn tại tòa án trước đó để cố gắng chứng minh hắn có vấn đề nghiêm trọng về tâm thần, không có năng lực hầu tòa. Tuy nhiên, cái cớ này đã nhanh chóng bị tòa án bác bỏ. Và một khi phiên tòa mở ra, phía công tố tự tin dựa vào những bằng chứng nắm trong tay, khả năng khiến John bị kết tội là gần như 100%. Nhưng mục tiêu họ muốn đạt được không chỉ dừng lại ở đó, mà là tìm thấy thi thể của Brock, để cô có thể trở về bên cạnh người thân, nhận được một tang lễ tử tế. Bởi vì tại bang Oregon, tội giết người có tình tiết tăng nặng là trọng tội, có thể bị kết án tử hình, nên phía công tố hy vọng có thể dùng án tử hình làm con bài đàm phán, thúc đẩy John khai ra vị trí thi thể của Brock để đổi lấy mức án nhẹ hơn. Nhưng Joe rõ ràng rất tận hưởng cảm giác thao túng người khác. Trong một khoảng thời gian sau đó, hắn liên tục chơi trò mèo vờn chuột với cảnh sát, đánh đố họ, nhất quyết không khai ra tung tích của Brock. Và ngay khi cảnh sát đang bất lực trước gã bất cần đời này, một sự trợ giúp ngoài dự kiến đã xuất hiện. Đó chính là những bạn tù của Joe. Rõ ràng họ cũng đã biết về vụ án của Brock qua nhiều kênh khác nhau và hiểu rõ Joel là loại cặn bã như thế nào. Vì vậy, sau đó hắn đã nhiều lần bị các phạm nhân khác trong tù tấn công, thậm chí là bị hội đồng. Những vết thương trên người liên tục tăng lên. Cuối cùng hắn nhận ra, nếu tiếp tục ngoan cố, có thể chưa đợi đến ngày hầu tòa, bản thân đã mất mạng trước. Thế là hắn đã chọn chủ động nhận tội và thuật lại toàn bộ quá trình gây án của mình. Hóa ra vào ngày 24 tháng 5 năm 2004, sau khi bịa lý do để không đến hầu tòa vì tội lái xe khi say rượu,
Hắn đã lái xe lảng vảng quanh khu đô thị đại học để tìm kiếm con mồi. Hắn giả vờ hỏi đường, kế hoạch lừa hai cô gái lên xe thất bại. Hắn rời khỏi khuôn viên trường đại học. Không lâu sau, hắn nhìn thấy Brooke đang lau cột đèn đường bên đường. Hắn giả làm tài xế giao hàng để tiếp cận và bắt chuyện. Sau khi xác định xung quanh không có ai khác, hắn rút dao ra, vừa đe dọa, vừa dùng vũ lực kéo Brooke vào trong xe, rồi dùng băng dính trói chặt chân tay cô gái. Sau đó, hắn lái xe đến một khu rừng núi cách đó gần 20 cây số. Cưỡng hiếp Brooke. Hắn khai rằng lúc đó mình không giết Brooke ngay lập tức, mà cùng cô trải qua một đêm trong rừng. Mục đích của hắn lúc đó là làm kiệt quệ sức lực và tinh thần của cô gái để dễ dàng thỏa mãn thú tính. Không ngờ Brooke cực kỳ kiên cường. Ngày hôm sau vẫn dùng hết sức kháng cự. Cơn cuồng sát bị kích động, Joe lấy một thanh sắt đánh chết cô gái, rồi chôn giấu thi thể cô dưới một cây khô ngã đổ trong rừng hoang. Để đảm bảo không ai có thể phát hiện ra cô, sau đó Joe đưa ra điều kiện, đó là không được tuyên án tử hình hắn. Đồng thời, đối với mức án 18 năm tù giam ban đầu do tội bắt cóc và cưỡng hiếp du học sinh, hắn muốn chấp hành án tại một nhà tù ở bang New Mexico gần nhà mình. Sau đó mới đến bang Oregon để chấp hành án tù chung thân bị tuyên tại đây. Đối với điều kiện này của hắn, phía công tố và gia đình Brooke đều bày tỏ sự đồng ý. Vào tháng 9 năm 2009, 5 năm sau khi vụ án xảy ra, dưới sự dẫn đường và chỉ điểm của Joe, cảnh sát cuối cùng đã tìm thấy thi thể của cô gái. Vụ án đau lòng này cuối cùng cũng hạ màn. Chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Một lần nữa vô cùng cảm ơn sự ủng hộ và động viên của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.